Bạn, người đang ngồi trước màn hình, đã bao giờ tự hỏi vũ trụ được sinh ra như thế nào? Và rồi, nó sẽ kết thúc ra sao? Khi nhìn lại chặng đường phát triển của vật lý học loài người, từ Archimedes đến Kepler, từ Newton đến Einstein, chúng ta đã mất hàng trăm năm để đi từ chỗ hoàn toàn không biết gì về vũ trụ đến việc hôm nay, các tàu thăm dò của con người đã du hành khắp hệ mặt trời. Nhưng càng hiểu biết nhiều hơn, chúng ta lại càng đối mặt với những câu hỏi lớn hơn, bên ngoài hệ mặt trời là gì? Vũ trụ bắt đầu như thế nào? Những câu hỏi tưởng chừng thuần túy khoa học ấy, khi đụng chạm đến nguồn gốc và tương lai của nhân loại, lại trở thành những vấn đề triết học sâu xa. Hơn 100 năm trước, một nhà khoa học tên là Edwin Hubble trong một lần quan sát tình cờ đã phát hiện ra điều chấn động. Tất cả các thiên hà trong vũ trụ đều đang rời xa chúng ta, và điều kỳ lạ là thiên hà càng xa, tốc độ rời đi càng lớn. Từ phát hiện ấy, con người lần đầu hiểu rằng vũ trụ đang không ngừng giãn nở. Theo thuyết vụ nổ lớn, Big Bang, vũ trụ thuở sơ khai là một điểm có mật độ vô hạn và nhiệt độ vô hạn. Từ điểm đó, được gọi là singularity, điểm kỳ dị, thông qua những lần giãn nở khổng lồ, đã tạo thành vũ trụ như ngày nay. Ban đầu, nhiều người nghi ngờ thuyết vụ nổ lớn, cho rằng nó giống như một câu chuyện viễn tưởng. Nhưng khi phổ bức xạ vi ba vũ trụ được đưa ra, tất cả các nghi ngờ đều im bặt. Ngày 14 tháng 5 năm 2009, vệ tinh Prince với nhiệm vụ đo bức xạ nền vi ba của vũ trụ được phóng lên vũ trụ. Cùng với kính thiên văn WMAP, sau 5 năm, họ đã vẽ nên bản đồ hoàn chỉnh của vũ trụ sơ khai và xác nhận vụ nổ lớn đã thực sự xảy ra. Khoảng 380.000 năm sau vụ nổ lớn, bức xạ cực mạnh lan khắp không gian. Trải qua 13,7 tỷ năm giãn nở, bức xạ đó đã trở thành sóng vi ba yếu ớt, và bạn có biết, một phần cực nhỏ của nhiễu sóng trên màn hình TV cũ có thể là dấu vết của bức xạ nền vi ba, sót lại từ thời sơ khai của vũ trụ. Trước khi vũ trụ ra đời, không hề tồn tại thời gian hay không gian. Nhưng chỉ trong một khoảnh khắc, một vụ nổ, tất cả bắt đầu tồn tại. Một quá trình từ hư vô sinh ra toàn bộ hiện hữu, và trước đó, không có gì cả. Nghe thì thật khó tin, nhưng bạn đã từng thử nghĩ chưa? Rằng mọi nguyên tử tạo nên cơ thể bạn, từ gia đình, người yêu, cây cối, hoa lá xung quanh, chúng đến từ đâu? Theo kính thiên văn Hubble, vũ trụ có thể quan sát hiện nay có đường kính lên tới 93 tỷ năm ánh sáng, và nó vẫn đang giãn nở với tốc độ vượt xa trí tưởng tượng của con người, một khoảng cách mà cả đời người cũng không bao giờ chạm tới. Thế nhưng, các nhà khoa học cho biết, tất cả những gì chúng ta thấy, các vì sao, thiên hà, ánh sáng, chỉ chiếm chưa đến 5% tổng khối lượng vũ trụ. Phần còn lại bị bao phủ trong một màn sương bí ẩn của vật chất tối và năng lượng tối, những thứ mà đến nay nhân loại vẫn không thể giải thích. Trong phút chốc, bạn có thể cảm thấy bất lực khi nhận ra rằng trái đất, thậm chí cả hệ mặt trời, thật nhỏ bé biết bao. Rồi một ngày nào đó, sau hàng chục đến hàng trăm tỷ năm, vũ trụ sẽ ngừng giãn nở và bắt đầu co lại, trở về thành một điểm nhỏ vô hình, giống như khi nó bắt đầu. Khi đó, mọi nguyên tử từng cấu tạo nên bạn, người bạn yêu, mọi niềm vui và nước mắt, tất cả sẽ hội tụ về một điểm. Rồi lại bùng nổ lần nữa, khởi đầu một vũ trụ mới, một chu kỳ tái sinh. Không ai biết những nguyên tử ấy từng tạo nên nền văn minh nào, từng yêu thương ai, từng viết nên câu chuyện ra sao. Người ta chỉ biết rằng vũ trụ sẽ lại bùng nổ và lịch sử sẽ bắt đầu lại từ đầu. Và vũ trụ mà chúng ta đang sống cũng sẽ kết thúc. Khi nói đến đây, tôi hoàn toàn bình thản, vì tôi biết có những điều không thể thay đổi. Nhưng nhờ đó, tôi cũng hiểu rõ hơn rằng điều gì trong đời là quan trọng nhất, xứng đáng để tôi giữ gìn và hy sinh vì nó. Đó là gia đình tôi, người tôi yêu. Tôi xin khép lại bằng câu nói truyền cảm hứng mà tôi hy vọng bạn sẽ khắc ghi. Hãy luôn nhớ, trong suốt kiếp sống ngắn ngủi này, tài sản quý giá nhất của bạn không phải là tiền bạc, danh vọng hay thành công, mà chính là tình yêu. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé.